Chuyện ngắn, đi qua mùa gió thổi. Tác giả Diệu Hạnh. Chị bấu chặt vào cánh cửa, nhìn anh. Đôi mắt ngỡ ngàng pha lẫn hạnh phúc. Thứ hạnh phúc chỉ có ở những người đã từng chờ đợi nhau hơn 20 năm ròng mới hiểu. 22 năm trước, chị còn là cô thiếu nữ sinh ra ở một miền quê nhiều nắng gió và nghèo. 18 tuổi, theo nguyện vọng của mẹ, chị ngậm ngùi gác lại giấc mơ kiến trúc, thi vào sư phạm. Thế nhưng chị vẫn thường trốn sang trường kiến trúc chơi, cũng dựng giá đỡ, cũng vẽ vời như thật. Rồi chị gặp anh, chàng sinh viên kiến trúc có mái tóc bồng bềnh nhưng trong đôi mắt kiên nghị lại chẳng chút bóng dáng lãng tử nào. Trong buổi giao lưu sinh viên đầu khóa, ngẫu nhiên, hai ánh mắt chạm nhau giữa đám đông, trong tiếng róc chát chúa. Rồi yêu. Anh chỉ hơn chị 2 tuổi nhưng đỉnh đạt. Bên anh, chị có cảm giác được chở che. Chị như chiếc bóng lẻ giữa đời. Anh đến là cơn gió mát thổi sâu vào tâm hồn chị. Nghỉ hè năm 3 chị đưa anh về quê, ra mắt. Anh phải nói dữ lắm chị mới đồng ý cho anh về nhà. Chị sợ bao nhiêu thứ ngăn cách giữa chị và anh. Anh phẩy tay, kéo chị chạy băng băng qua con đường xẻ giữa cánh đồng mênh mông. Anh cười như đứa trẻ, xắn quần quá gối, lội ruộng hái mấy nhánh lúa thơm lừng mùi sữa dúi vào tay chị. Mẹ chị cứ lo, anh công tử nhà giàu nên không hợp sống ở quê, đã vậy còn là quê nghèo. Anh chẳng nói chẳng rằng, cứ phăm phăm bắt chước mẹ chị đi đặt đơm, mò cua, bắt ốc đầy thích thú. Ngày về là bấy nhiêu ngày anh đi chân đất dọc đường quê, tự tay lợp từng miếng liếp, chờ chị tốt nghiệp rồi anh mới dẫn chị về ra mắt mẹ anh. Chị run lẩy bẩy như đứa trẻ lần đầu đến trường. Nếu không có anh siết chặt tay, có lẽ chị đã không can đảm đặt chân vào ngôi nhà có cánh cổng sắt lạnh băng và ảo não. Thế nhưng dù có anh, chị cũng không thể nào được đường hoàng bước qua cánh cổng ấy lần nữa. Mẹ anh không thể dứt bỏ mối hận ám ảnh với nghề giáo. Ngày xưa ba bỏ mẹ con anh, lúc ấy anh mới 2 tuổi đầu, để xây dựng gia đình với cô giáo trong làng. Mẹ nhìn chị rất lâu bằng quãng ký ức mù mịt đó và lắc đầu, không. Cánh cổng sắt nặng nề khép lại sau lưng như đóng sẵn nắm mồ chôn chặt tuổi xuân của chị. Anh đứng đó, đau đớn nhìn chị lao đi trong màn mưa. Anh không thể đặt mẹ và chị lên bàn cân để đong đếm. Anh không chọn lựa được dù anh biết rằng anh có một đứa con sắp chào đời, và điều đó sẽ ám ảnh anh suốt đời. Anh nhắm mắt. Giọt nước cuộc đời xám ngoét chảy ngược vào lòng. Vậy là anh đánh mất chị. Về sau, ngay cả khi cố nhớ, chị cũng không biết sao chị và mẹ có thể đi qua những ngày tháng ao tù đó. Mỗi khi đứa trẻ quẩy đạp trong bụng chị lại cắn răng quên đi. Không dám nâng niu niềm hạnh phúc được làm mẹ. Chỉ cần nghĩ đến đứa trẻ thôi là cả một vùng ký ức dữ dội ào về. Sẽ nhớ đến anh, đến mẹ anh, đến nỗi thèm khá được xóa sạch, được quên hết đi, nhẹ bẫng, như cái chết chẳng hạn. Nhưng chết thì dễ, sống mới khó. Thế nên, chị phải sống,
Chị ngày càng lầm lũi thêm mỗi khi thấy anh thường lặng lẽ tìm đến căn nhà cô độc của mình, nhìn chị bình yên bên tã áo, tất, khăn rồi đi. Đôi khi, có những người dù yêu thương nhau rất nhiều nhưng họ có một số phận cách xa. Chị chỉ giữ được niềm tin đó đến khi đứa con chào đời. Mẹ anh đến hàng ngày trong thời gian chị ở cữ, răn đe, van xin, tìm mọi cách để tách cậu con trai kháu khỉnh, giống anh như tạc ra khỏi chị, như đã từng dùng uy quyền và nỗi khổ đau của bà để chia cắt chị và anh. Chị không hiểu được những người đàn bà đã từng bị phản bội. Ở họ, ở mẹ anh, có một sức mạnh huyền bí nào đó khiến họ một mực phải giữ chặt lấy điều họ đang có, sinh con. Hãy để cả nó và con nó được yên. Con có quyền sống một cuộc đời tự do theo ý con. Chị rời khỏi ngôi nhà, rời khỏi anh, rời khỏi nỗi tuyệt vọng ám ảnh người mẹ của anh. Mẹ tuồn tay vào trong tóc chị bảo rằng mọi thứ sẽ qua đi. Còn với chị, qua đi không biết có đồng nghĩa với chết hay không. Mẹ chị kết thúc những tháng ngày yên bình trong lòng đất cao nguyên. Chị còn lại một mình trong căn nhà lát gạch hoa màu xanh lá khang trang. Thấy chị đơn chiếc, vài người đàn ông quá lứa lui tới nhà chị, gửi gắm những ý định chân tình và giản dị. Với ai chị cũng chỉ nghe nói suốt, cười suốt và rồi từ chối suốt. Chị không biết mình còn mong đợi điều gì. Chỉ đơn giản là chị muốn mình giữ được mãi sự thăng bằng giúp chị sống sót từ ngày anh rời bỏ chị. Từ ngày con trai bị đưa đi xa chị. Không cần thay đổi điều gì nữa cả. Chiều nay trường chị đón một đoàn giáo sinh về thực tập. Trong cơn mưa nặng gió đầu mùa, chị đứng im, tím tái nhìn cậu bé trưởng đoàn đang háo hức với thầy hiệu trưởng. Dạ, sau khi sắp xếp chỗ ăn ở, nhất định thầy phải dẫn con đến gặp cô Duyên nha thầy. Nha thầy, chị quay đi, chạy biến vào màn mưa gió phủ phàng. Chị không dám đứng lại, không dám bước tới để đối diện với thằng bé, bản sao của anh 20 năm về trước. Biết đâu cái nhìn của chị đã sáng suốt. Biết đâu mọi chuyện giờ đã khác. Và còn muôn vàn cái biết đâu nữa chị giăng đầy ra trên những lối cây rừng tối mù. Suy cho cùng, quá khứ vẫn là gánh nặng khó trút bỏ, khó lường định nhất. Chị báo ốm, xin nghỉ suốt một tuần để tránh mặt thằng bé. Nó tìm đến nhà. Chị đóng cửa tắt đèn như đi vắng. Sáng tinh mơ, chị len ra rẫy tưới cà, vấp chân cậu giáo sinh nằm co ro ngay thềm nhà, khắp người phủ đầy vải bạc, bao đựng cà. Nó gãi đầu, trở người sang bên kia, nói mớ, mẹ. Mẹ đừng bỏ con. Đừng bỏ con, chị gục xuống ôm thằng bé. Nó bừng tỉnh, líu ríu quýu chặt lấy chị, giọng ngái ngủ lào khào, cuống quýt, con, là con đây. Gió thổi tung những cánh hoa rừng vừa chớm nụ. Gió như cánh tay trần buốt lạnh mơn man trên những ngọn đồi xanh cỏ. Triền núi còn mờ trong sương, tiếng gà rừng thi thoảng gáy xua tan sự tĩnh mịch. Chị lần ra cửa, đứng đó nhìn miết vào dáng người gầy dong dỏng đi lên từ dưới chân dốc, là anh của ngày xưa với đôi mắt vời vợi xa xôi nhưng lại gần quá đổi.
Anh bằng thịt bằng xương đang đứng đó, trong cái lạnh đầu thu, trong những cơn gió thổi qua sự xót xa, đưa bàn tay cố đỡ lấy chị. Phải chăng chỉ là một cơn mơ? Cơn mơ của một người đã chờ đợi hơn 22 năm qua. Nếu chỉ là một giấc mơ thì mãi mãi, chị ước mình sẽ không bao giờ tỉnh. Đêm ấy, trong gian nhà lửa ấm, có bóng ba người lặng lẽ ôm nhau thổn thức. Anh đưa chị xuống núi. Bước chân chị bên anh líu ríu như trẻ con vừa tập đi. Cũng phải thôi, con đường hạnh phúc này vắng mặt chị lâu quá rồi. Ngôi nhà có cánh cổng sắt nặng nề của anh cũng đã vắng bóng mẹ anh lâu lắm rồi. Thắp nén nhang cho người quá cố, chị khẽ nép vào lòng anh, thì thầm, mẹ có thể chúc phúc cho bọn con không mẹ? Không có tiếng trả lời. Nhưng hôm đó thành phố đột nhiên nhiều gió đến nỗi chẳng ai nghe rõ những gì họ nói với nhau. Chỉ có giọt nước mắt nhẹ hẳn, tan vào gió. Bay đi, câu chuyện đến đây xin tạm dừng. Radio Ngôn Tình TV cảm ơn độc giả đã lắng nghe. Che non, di qua mua geo thoi. Talk gia. Du han, chi bao chat, veo kend qua, nin on. Doi mat engion gang fa lon han fak, Thursday han fak chi ko o en han nuoi de tung cho doi now han hai moi nam rong wa hu, hai moi hai the nam truok, chi con la kothia nu sinar o mot min kenya nong giovangio. 18 toi, Theo Nguyen Vong Kwame, Ching Gam Angui Jesus Lai Giacomo Kien Truck, Ti Deo Su Pham. Then Hung Chi Van Thuong Tron Sang Truong Kien Truck Choi, Kung Dung Jia Du, Kung Di Voi knew that. Roy Chi Gapon, Chang Sin Vien Kien Truck Ko My Tok Bang Ben and Hung Trong Doi Mat Kien Gi Lai Chang Chut Bong Dang Lang Tu Now. Trong Boi Jiao Lu Sin Vien Dao Qua, Nyanin, Hai on Mat Cham Now Jua Dam Dong, Trong Tiang Rock Chat Chua. Roy Yu. On Chi Han Chi Hai Tuoi and Hung Din DC. Ben On, Chi Ko Kem Jiak Duok Cho Che. Chi Nu Cheek Bong La Jua Doi. On Den La Con Geomat Thoi Salveo Tom Han Chi, Gi He Nam 3 Chi Dua on VKRA Mat. On Phi Noi Du Lam Chi Mua Dong, Wai Cho on V Na. Chi So Bao New Thursday Non Catch Jua Chi Va On. On Fei Te, Kio Chi Che Bang Bang Kwa Konduang Exijua Kendong Man Mong. On Koi Nudua Tre, Zan Kwang Kwa Goi, Loi Rong Hai May En Hem Lua Tom Lung Muyeshua Dui Bao Te Chi. Mi Chi Siu Lo, On Song Tu Na Jian and Kong Hop Song Ok, Deve Kon La Kingjiao. On Chang Noi Chang Rang, Siu Fam Fam Bat Chuak Mi Chi Di Dat Dom, Mo Kwa, Bat Osi Day Tik Thursday. Gay the la banya gay on di chandat dok duong ke, tu te lop tung mong lip, dong tung kai chan ban ryuare. Mi chi si yu nin, on koi mayat. Koi kung ting goi, na ne kung de em len bang, hoi tho kwa dan ong. Cho chi tot engip roy on moi dan chi vra mat, mi on. Chi run le bay nu dua, tre lon dao den truong. Nu kong ko on si chat te, ko la chi de kong kan dam dat chan veon goi na ko kan song set lan bang vioneo. Then hung du ko on, chi kong the now duok duong hung biok kwa kan song I la nua. Mi on de kong the dut bon wa han amond boy ne jiao. Gay shua bie bomi kanon, lupa an moi tu toi dao, de zay dung jia din voi ko jiao trong lang. Mi nin chi rat lao bang kwang ky uc mu mit du va lak dao. Kong. Ken song sat nong any kep lai sao lung nu dong sam namamo chan chat toi swang kwa chi. On dung du, dao don nin chi lao di trong man mua. On kong the dat mi va chi len ban kan de dong dem. On kong chon lua duok du on beat rang on ko mot dua con sap cha doi, va ju dua siamon on sat doi. On nam mat. Jayat nuok kuok doi xam goat che engwak veo long. They lon dan mat chi vi sao, nai se kai ko no, chi kong kong beat sa chi vami ko the di quan hunge thangeo tu du.
Moi kai dua tre quay dap trong bung chi like and rang quain di. Con dam non yo nim han fuck duok lam mi. Chikangi den dua tre thoi la ciamot bung ky uc du doi ove. Say no den mi on, den eno item ka duok zoa sach, duok quain het di, ne bang, nu kai chet chang han. En hung chet tigda, song moi ko. The nen, chi fi song, chi gate song lam lui the moi kai theon thuang lang la tim den ken na kodak, kwamen, nin chi ben yen benta, ao, tat, conray di. Doi kai, ko en hung nuoi du yu thuang now rat nu en hung ho ko emotiso fon kach exe now. Chi tin jua chi va on tun tai so fon ko chap nan du. En hung chi kint kon duok ben lang nin they now, chi esakon song duok voi du, den kai chi sin kon, roy kon chi lon. Roy esifai ko emoti luke now did chi esatim duok emoti so fono gon on. Chi ju duok nin tin du den kai dua kon chao doi. Mi on den hang gay trong by John chio siu, randiv, ben exen, tim wa catch detach ka contre kao kin, jong on nu takare koi chi, nu de tung dung ui gwen va eno a kodao kwabi de chia kat chi ba on. Chi kon hu duok en hung nuoi dan bie de tung by fon boi. Oh ho, o mi on, ko motsuc mant win by now du keen ho motmuc fi ju chat le de ho dang ko, xen con. Hey de sie nova con no duok yen. Con ko gwen song mot kuok doi tu du theo y con, chi roy koing goi na. Roy koi noi tu et vong amon nui mi qua on. Mi tuan te deo trong tok chi bao rang moi Thursday se qua di. Con boy chi, qua di kong beat ko don nia voy chet he kong mi chi ket tuk en hung thing gay yen ben trong long dat chang gwen. Chi con lai mot min trong kan na lat gach ho mauzan la kang trang. They chi don cheek, by nuoi den on qua lua lui toina chi, goi gammon hung y din chan tin va jon di. Boy ai chi kung chi ne noi sit, koi sit va roi tu choi sit. Chi con beat min con mong doi du gi. Chi don jon la chi muon min, ju duok my su tang bang jup chi song, sot tu gay on rebo chi. Tu gay con tre by dua di xa chi. Con kan they doi du gi nuasia chi en truong chi don mot don jiao sindi tuk tap. Trong con mua non gio dao mua, chi dong im, tim tinin ka bi truong don dang how huk voi they hiu truong, de, sa kai sep choan o, na den they fi den con den gap ko de na fe, chi kwe di, che bien deo man mua gio fu fang. Chi kong dam dong lai, kong dam biuk toited doi dine boi tang bi, ban sa qua on hai muai nam bi truok. Beat dao kai nin qua chi de sang sut? Beat down wa chayan geo de kok? Ba con muon van kai beat down nua chi jong de ra tren en hung loi ke rung toi mu. Sui cho kung, qua ku van la gan non ko trup bo, ko luong de not. Chi bao om xan gi sat mot tuan de trand mat tang bi. No tim den na. Chi dong qua tat den nu di vang. Sang tinemo, chi len re tuat sa vapchan ka jiao sin nam ko aro nitham na, kap nui fude vi bat, bao dung sie. No gai dao, tro nui sang ben kia, noimo, mi dung bo con. Dung bo, con, chi jiu si suong om tang bi. No bung ten, lu riu kia chat le chi, jong nine galao kao, quang quit, con. La conde, gio loi tung en hung kan hoa rung bua com nu. Gio nu kan te tran but lan mon man tran en hung gon doi zeng ko. Tri nui con mo trong swang, tiang jie rung ti thoenge shuatan su tin Michigan. Chi lan ara qua, dung du nin myat veo de nui gid dong dong di len tu dui chandak, lan, on qua gate shua voi doi mat voi exizoi en hung lai gong qua doi. On bang that bang suong dang dung du, trong kai landau Thursday, trong en hung con gio doi qua suzat exe, dua ban te ko du le chi. Phi chong chi la mot con mo? Con mo qua mot nuoi de cho dai han 22 nam qua. Nu chi la mot giac mot mai, chi uose minisikong bao gio ten, demai, trong john na lua am. Ko bong bia nuoi lang lu om now thon tuk, on dua chi suong nui. Biuk chan chi ben on lu riu nu tre con bua tap di. Kung fi thoi, con duong han fuck ne vang mat chi la quaroi.
Goi na ko kan song sat nong ni kwa on kung de bang bong mian la lam roi. Thapnan hang cho nuoi kwa ko, chiki nep veo long on, titam, miko the chuk fuk cho bong kong mi, kong ko tieng traloi. En hung hom du ton fo dot nin mu gio den noi chang ai ne aro en hung gi ho noi voi now. Chi ko giant nuok mat, ne hang, tan veo gio. Bei di, ka chayan den day, xan tam, dung. Radio gong tin TV cam on doc gia de lang, ne.